Xin chào tất cả mọi người. Bây giờ là xin giới thiệu cái về là trường đại học, trường cao đẳng y tế Đặng Thái Trâm. Bây giờ là đây là bác sĩ nè, bác sĩ Sếp Phong. Và đó là bác sĩ Sốc Sơ Máy đó. Là bây giờ là không có thời gian đi, không có cơ hội đi hớt tóc gì đó. Rồi hớt tóc đó, tóc là dài lắm. Bây giờ cái về trước khi đi học ở bên Việt Nam đó là mấy đứa là nên chuẩn bị tiếng Anh, là tiếng Pháp đó, là tiếng cái gì mà? Anh Kiệt. Tiếng English. Tiếng Latin đó. Rồi. Tiếng Anh. Tiếng Latin xong. Tiếng Latin. Nếu mấy đứa là chuẩn bị được rồi đó là mấy đứa là nên chọn ngành học luôn. Và mấy đứa là chuẩn bị tiền phí cái gì đó. Chuẩn bị xong rồi đó là mấy đứa thi đầu, bắt đầu học luôn. Và xin cuối cùng nói là mấy đứa là nên cố gắng học tốt và cố gắng là chuẩn bị học bài cái gì đó. Và xong rồi đó là tôi là xin chúc mấy đứa là học giỏi và chúc mấy đứa là mạnh khỏe. Xong rồi đó là tôi xin chào tất cả mọi người nha.